có khách đem ra làm nha mấy bạn. Cầm dữ rồi à. Ở hai bên mình túm lại cái banh này, banh cầm hết đó rồi. Đâu quay coi cái này nó có ấy không? Ông ý sổ cốt quay thử cái này nó này là thứ nhất là phải bỏ căm rồi. Căm này nó bỏ hả? Bỏ chú. Cái bánh kia lấy lại. Là lấy cái căm với đùm kia đưa lấy cái niền này lại. Rồi còn cặp niền này là vô này là cái niền đó là bỏ ra thôi đúng không? Đây là cái cặp kia là vô phần đó đúng không? Còn này đổ qua đây rồi cái gì? Cái vỏ này là vô bên đây luôn hả? Ý là chỉ cái bánh này đổ qua đây thôi, còn kia là vô kia. Cái vỏ đó lấy lại là vô cái niền này, cái niền này vô đây luôn. Ý là bên đó sang qua bên đây. Rồi, ok. Cái đó xả ra lấy này. Cái lò này gì hết thì cũng phải làm tiếp. Cái niền nó bỏ ra vậy có làm con cái trước à? Đúng không? Bây giờ xả nó thành cái đó là ráp qua đây liền. Vậy là bây giờ nè, căm lấy qua đây, vỏ lấy qua đây, lấy niền này. Rồi thôi làm gì làm đi chứ ấy cái nói điện. Cái vỏ này bỏ ra đúng không? Lắp cái vỏ đó vô lại đúng không? Lấy vỏ này qua đây. Bỏ vỏ đó luôn đúng không? Vậy là lấy cái đùm với cái niền. Bây giờ làm cái này liền là điện lấy liền hay là sao? Hay là chờ lấy hết? Lấy liền. Làm cái này là điện liền đúng không? Xong về xong cái này trước là báo đúng không? Rồi, ok. Cái đầm này xả đi. Gỡ bánh ra đi. Má cầm lại qua phải làm đi đó. Đó, đây mấy bạn nè, những ông ấy là làm ông là nó về nè, nó hư rồi nè mấy bạn. Cầm mấy bạn thấy cầm nó cong không? Đó. Đó. Như lộn lỗ cái gì nè, nó quỉnh câm lên luôn nè, mấy bạn thấy câm không? Đó, nó không cái lúc không khéo rồi nó cong rồi nè. Đó, thấy chưa? Đó, nó quỉnh cái cây căm rồi. Đó, thấy chưa? Tai hại không? Tai hại chưa? Đó, nó dòm thấy cái căm nó cong rồi không? Thấy không? Đó, đây là đem lại đây bên đây làm lại nha. Mấy bạn thấy cái cong không? Thấy không? Đó, đây nè, dập nát hết. Đó, bánh đi về chết rồi. Rồi xả ra đi. Còn đây căm Nova, đùm luôn. Đây là cũng là một bộ. Anh em review căm Nova luôn cho mấy anh em coi luôn nha. Đó. Quốc bật cái cặp đó trước đi đó. Cái cặp đó ấy là đâu cần xóm kia anh. Làm ra đâu có đó đâu sần xóm kia anh. Đó. Ở đây niền Excel cặp này là vô bộ này. Đây là vô bộ này không? Còn cái bánh này thì cái bánh này thì giờ sang qua bên đây lấy cái niền lại nha mấy bạn. Ở đây là mình không biết cái chỗ này làm sao mà mấy bạn coi này có hợp lý không. Đó, cái vô dồi với cái căm mà về mà sao chạy được hay chạy. Là cái lỗ bên đây nằm bên đây mà giờ nó bỏ lỗ ý là hai cái lỗ này chung nè, chéo đây mà đi dịch ngược qua đây vậy mà nó cũng không giúp được, nó giao cho người ta cũng hay chứ. Đó, giờ Sáu đang xả ra nha, xả ra rồi xả bánh kia ra rồi. Người lo tranh thủ mày nó kêu nó qua nó lấy mà từ sớm giờ nó kêu mày cái bánh xe đạp đi để điện cho người ta qua lấy mà. Giờ cái bánh này đó tao kêu điện cho mày cái bánh này là khách đang cần gấp thì mình làm liền cái bánh này mấy anh em. Nói chung ra là cái bánh kia là lấy căm với vỏ. Không, lấy cái niền này lại mà.
làm sáu thành cho cái này nó lấy nè. Đó, thì đó, mấy anh em coi mà thấy mấy cái tình trạng vậy nè, né mấy cái tình trạng vậy nha. Đó, đây là đúc không thấy là cầm rồi nó hư hết, nát hết nha. Vậy sao đi đó, cỏ cũng không đúng nha. Đó, rồi, giờ bắt đầu mình tiến hành mình làm nha mấy anh em. Làm xong rồi rút xong rồi ấy là báo ra cho mấy anh em biết nha. Như giờ nè, cái bánh vàng đó là lấy cái vỏ này qua, lấy cái vỏ này qua, lấy cái căm này qua, lấy cái đùm này qua rồi cái bên đây giờ chỉ lấy được cái niền thôi nha mấy anh em, giá xe rồi nó niền hư nè em vàng, niền vàng hư nãy giờ vô cầm lại không, hay là đẹp không, thấy không? Đâu đó đàng hoàng ha, là không có nghiêng căm, không có méo căm, không có chẹo căm nha. Giờ đầu đưa lên rút nha. Hồi nãy lúc đầu mình có quay cho mấy bạn coi cái căm nó cong ngược hết luôn, chỗ nào rút mà kỳ không biết nữa. Đó, giờ xỏ xong rồi đưa lên rút. Đây nè, căm này căm hồi nãy bị hư á, mình chặt ra đó các bạn, bỏ ra cái niền vàng á. Đó là hồi nãy mình có rọi căm cho mấy bạn coi á, là nó cong nó rút mà lộn cơ đầu, lộn đít tùm lum tà la hết. Đó, giờ qua chú Sáu sửa lại nha, tay căm vô rồi làm lại, giờ đưa lên mâm rút mà. Đó, giờ đưa lên mâm cho chú Sáu rút rồi mình quay luôn nha, để cho có clip đăng nha. Clip này tối nay đưa lên luôn rồi, vừa quảng bá vừa đó, giờ cái niền cái niền vàng này là hồi nãy mình lúc đầu á, là mình quay á, là mình không biết ở đâu làm, mình không biết nha. Thì căm thì xỏ ngược rồi, căm rút lên căng căm rồi, căm nó bị nghiêng căm hết. Giờ đem ra tiệm chú Sáu, người ta chặt bỏ căm nó, mua căm mới rồi làm lại, giờ đang rút nha. Đó, thấy không, ngon lành không? Đó. Đấy, nhiều khi á, đi làm căm, làm rút căm rút phẩm rồi phải đúng nơi đúng chỗ nha. Nó về cái bánh mình nó mới đẹp, an toàn đẹp nha. Thì chúc mình rọi căm cho mấy bạn coi là mấy bạn biết. Hồi nãy là lúc đầu lúc khách đem lại thì mình cũng có rọi coi cho mấy bạn căm coi á, là căm nó nghiêng về một bên hết, nó nghiêng tùm lum hết, căm hết, căm Nova mà kiểu đó là sao đi ha. Các bạn mấy anh em coi. Còn cái bánh trắng là hồi nãy cái bánh trắng mà mình nói là sang qua đó, sang cái bánh trắng qua bánh vàng á, bây giờ là bánh trắng vẫn vô lại, xỏ căm mới luôn. Rồi căm này bánh vàng này xỏ căm mới luôn nha các bạn. Ngày nào hôn nhậu trận chuyển thận làm ghê. Lỗ thì người ta đúng nhưng mà em đúng, mà tại đó nó xỏ đúng lỗ luôn mà nó động kéo căm. Nó xỏ đúng lỗ của người ta luôn mà lại nó đưa căm vô lại ngược, bởi nó dặn cái căm luôn, vậy mà nó rút được cũng tài. Mình cũng mới thấy cái trường hợp này nha mấy bạn. Tại vì ba cái căm này mà xỏ mà phải theo chiều nó hết, nhưng mà mấy bạn mà xỏ mà quấn ngược qua thì đầu rút vô là nó căng lên là căm cong liền. Còn gặp căm Nova mà cong thì nó giống ai, nó cong thì nó dợp căm đó, giờ phải cắt bỏ đó, thấy không, để đóng căm không đó, đóng căm cắt bỏ đó. Giờ đầu vô lại hộp mới.
Thì lúc đầu đầu video thì mình cũng có quay cận cảnh cái bánh khách đem lại cho mấy bạn coi rồi đúng không. Thì cái clip này mình đăng lên là mấy bạn coi kỹ nha, cái trường hợp né cái trường hợp này nha, làm đem câm đem đầu làm cho đúng nơi đúng chỗ nha. Bởi vì nhiều khi mình không biết, mình lên mạng lên YouTube mình coi ấy đúng chỗ đúng nơi rồi làm cho nó bỏ đồng tiền ra mình làm mà nó bị như vậy sao mình đi, không dọn xe mà kiểu đó đi trúng cừ chắc. Giờ mình quay một hồi nữa rồi xong cái này mình quay xong cái này luôn rồi cho chú Sáu cho kiểm tra liền rồi sẽ cầm luôn nha. Anh em theo dõi mình nha, nhớ cho mình like mình đăng ký nha. Còn địa chỉ của chú Sáu, tiệm chú Sáu thì chữ 141 Phạm Bạch, phường 15, quận Tân Bình. Trường Chinh đi vô cỡ 400-500 m nằm bên đây trái, Quang Trung vô thì nằm tiệm thứ hai nằm bên tay phải. Anh em lưu ý nhớ cái điều đó nha. Mua một cái niền đắt tiền, mua bồ căm mất tiền mà rút không đúng chỗ đúng đồ thì nó nát căm hết, thì sao mấy bạn đi được đúng không. Các bạn anh em coi nhớ lưu ý cái điều đó nha. Thứ nhất là mình rút căm không tròn không chuẩn là đã đi không được rồi đó các bạn. Rồi thứ hai mà nếu căm mà nó về kiểu đó thì nói chung ra mà bên này mình đảo bên kia giật bên kia thì nhìn nó khó coi lắm, phải không. Này cái clip này mấy anh em theo dõi kỹ nha. Lúc đầu clip thì mình cũng có quay sơ sơ á, thì mấy anh em mà coi thấy mấy cái cong nghiêng là mấy anh em hiểu rồi. Còn cái xe này của khách thì người ta bị 2 bánh mà người ta đem làm có 1 bánh à. Anh em mà có lại có 1 bánh trước là làm, còn bánh sau ta không làm à. Thì, tại vì cái nhà sản xuất liền ra là người ta dập lỗ căm á, là người ta lập lỗ theo chiều hết nha các bạn. Cái mặt nào ra mặt nấy theo chiều hết đó. Căm là nó vô căm niền nho, bánh niền nhôm này á là lỗ lớn hết, theo chiều hết là cứ xỏ vô thôi, mình chỉ né cái trường hợp chày thôi chỉ còn cái niền sắt á, thì phải nếu mà đi căm Nova này thì phải tan niền ra, tan lỗ niền ra cho nó lớn chút bắt mới được. Còn riêng cái niền nhôm này á là nhà sản xuất người ta làm là nó đều hết rồi, căm Nova là bắt bình thường hết nha các bạn đó, chứ còn xỏ kiểu đó là chết luôn. Anh em coi clip và nhớ cẩn thận cái vấn đề này nha. Nhiều khi mình làm cái gì vậy thà chạy tốn tiền chút xíu mà cho nó ngon, phải không. Đi đúng nơi đúng chỗ, tốn tiền chút xíu xa chút mà làm cho nó xe mình đi cho nó ngon lành. Nhưng mình bỏ công bỏ sức gây dọn chiếc xe lên mà ta nhìn vô ta chê là mình thấy là mình quế rồi đó anh em lưu ý những cái điều đó nha. Đó, rồi chú Sáu rút xong cái này lấy ra quay trực tiếp này, lấy ra để kiểm tra niền luôn, kiểm tra căm luôn. Riêng cái niền vàng này là sớm mình quay là bị lỗi á, giờ mình quay chú Sáu rút về luôn rồi xong rồi để lấy ra rồi quay kiểm tra độ tròn xong rồi kiểm tra căm cho mấy bạn luôn, riêng cái niền vàng này nha. Đây mình làm là những cái điều mà người ta làm không đạt là mình qua đây qua chú Sáu là khắc phục ngay liền đó, mấy anh em yên tâm điều đó nha.
anh em coi thấy mình tư vấn thấy cho mình một like, cho mình một đăng ký nha, để có động lực để quay video hàng ngày nha. Ảnh về quay là chưa có đăng cái gì bị lỗi, bữa nay có một cái gặp cái trường hợp bị lỗi rồi qua chú Sáu làm lại nha. Nói chung ra đồ của người ta làm thì mình đừng có nói đồ mới đồ cũ gì á, nó cũng như nhau nha. Mình đồ cũ đồ mới thì mình cũng cẩn thận như nhau nha mấy bạn. Này khắc phục xong rồi về mà đưa cho chủ là chủ gắt vô xe là chủ ghiền liền, đâu mày rút thì cầm đồ qua mà cả triệu một bộ mà nó đem ra, giờ rút xong đem ra cắt bỏ gì bạn thấy ổn không? Ở nhiều khi mình mua có tiền mình mua xong rồi mình phải sưu tầm những cái chỗ làm xe ngon lành nha mấy bạn. Mình dọn xe cũng vậy, kiếm chỗ nào giá cả ngon lành chọn ok tới làm. Lúc năm cũng vậy nha. Đây chỗ chú Sáu là mấy anh em cứ tới đem xe tới rồi chú Sáu tháo bánh ra làm mấy anh em ngồi chờ, còn không mấy anh em thì kiếm quán cà phê nào ngồi khoảng chừng tiếng hơn rồi xong quay lại lấy xe về. Còn anh em nào ấy thì cho số điện thoại, Sáu làm xong Sáu điện rồi quay lại lấy về. Giờ chỉ còn rút nữa thôi. Nay là mình chủ đề là quay cái nền vàng này cho nó tuyệt đối luôn nha mấy bạn. Riêng cái clip này là quay cái nền vàng này là đăng lên là mấy bạn theo dõi là từ đầu là mình soi ấy vậy đó nha. Rồi có quay những cái cắt căm cắt đồ vậy đó, rồi mấy bạn coi rồi thấy rồi lên thành phẩm giờ làm lại. Lúc đầu thì mình quay cái niềng là mấy bạn biết căm nó nghiêng rồi biết rồi. Còn mấy anh em thợ thì biết rồi thì thôi. Căm mà xỏ mà kéo ngang cái ống dồi ăn sau rồi mấy bạn bơm lên không? Cầm cái lỗ dồi của người ta rồi đang kéo ngang, rồi nãy lúc mình có quay cái đầu đó, cái đoạn đầu á là cái cầm kéo ngang cái lỗ đầu dồi á, không? Mấy cái đó là sao bơm. Mà đụng mà thợ nào mà đụng mà đưa vô rút luôn không được đấy để phải luôn mấy cái trường hợp nó tháo ra chứ đâu thợ tỉnh á. Đây này là lại chạy vỏ ra quay kiểm tra cũng quay cái mình này vỏ mà thấy căm nó đã dậy là đã tát rồi. Mà cái bánh này nó chạy cũng lâu lắm rồi, không có cái nhiều kiểu dạng như là ý là ông đem xe tới rồi ông bỏ nó làm xong rồi nó ráp vô luôn phải không? Cái này về khách về chạy về thôi.
không có đi. Đó. nó kéo cái đó là người nói giờ canh lên Chung là làm nghề mà làm thấy kiểu đó là không vui rồi không anh em. Nay mình đăng cái clip này lên là mấy anh em cẩn thận chút xíu nha. Coi cái vấn đề này là không ổn. Còn tới đây tới chú Sáu là làm hết, sửa chữa những cái nào mà không không khắc phục nổi thì chú Sáu sẽ chia thay không. Chứ còn không có, còn nói chung là những cái đồ nào cứu được thì cứu nha mấy anh em. Rồi xe bất cứ rút câm liền câm thì để đem lại tới chú Sáu mà rồi ok hỗ trợ sửa được thì sửa cho anh em không. Còn riêng cái bữa nay cái clip này mình tăng cái đèn vàng này lên luôn nha. Một cái đèn vàng này là giờ nó đang bị lỗi rồi đó. Lúc đầu là mình quay là bị lỗi đó, giờ mà làm xong rồi mình quay thành phẩm rồi, quay độ tròn độ chuẩn rồi quay kiểm tra luôn đó. Quay nay thì quay cái clip vàng này đăng lên cho mấy anh em khỏi lộn nha. Cái này là mình nói trước luôn nha, nó không được một cặp nha mấy anh em. Cách em lại có một cái bánh trước thôi thì nghe thợ nói là bị hai cái, nhưng mà khách em lại có bánh trước thôi, là bánh trước quá tệ, trước quá tệ là mới khắc phục cái bánh trước trước nha mấy anh em. Mấy anh em coi nhớ cho mình like, cho mình đăng ký nha, ủng hộ kênh nha. Cá sống như là nhờ nước, làm YouTube sống nhờ tình yêu thương của mấy anh em đăng ký nha. Giờ Sáu đang chuyển qua rút đồ trắng xong rồi cho lên quay được tròn được chỉnh luôn, tròn chỉnh xong rồi để coi mình coi thời gian sao rồi mình có thể là khả năng mình kết thúc cái clip mà riêng cái clip màu vàng này nha. Đây là mình tư vấn, không phải tư vấn mà sửa nữa, làm người ấy là giờ anh em mà né tránh cái trường hợp rủi ro này nha, tốn tiền mà không có đạt tiêu chuẩn, làm là phải đi đúng nơi đúng chỗ. Ông phái rồi, ông phái con gì con sợ hết, sợ trời mưa rồi. ông phái ốc ngón tay Hết sợ trời mưa rồi khóc. anh em coi video, coi clip này thấy cái clip này cái nền này là hỗ trợ, cái nền này là quá tuyệt vời thì anh em cho Em ngắn cái đâu rồi dài vậy nè, cho anh em cho mình like một đăng ký 50 nó y vậy luôn gì dài vậy nè, dài này tôi cắt bỏ mà không dài tới đây tôi cắt bỏ nè, dấu cắt nè đó hả. ủa cắt như vậy để cầm cho dài dài cho nó đấy. Nói chung là sắp ổn rồi nha. Đây là chỗ nào nó rút mà nát cái điện ta luôn, yêu qua nát cầm Cầm mới rồi. sọ mình sọ nghịch nên mới rơi mà rút được, nó hơn số hậu. Hết sợ rồi. Ở đây sọ mà đụng má lộn chút xíu là số hậu ông rút được, ông cho xả coi đó nó rút luôn.
ổn không mấy thằng biết cái từ rồi chịu xuống biết không lấy gì mà 2 ghế nào mua ghế dẻo dẻo ghế phải 100.000 rồi đó, nó cho bữa nó hỏi chia có 20.000 ghế dẻo để bao ngàn từ đâu uống rượu đâu mà biết uống chỉ uống rượu thì mình uống bia anh quay đưa 200 chồng uống chưa đủ rưỡi uống bia này đâu có mặt hết thì đặt tên đúng không? Rượu thì dễ là rượu thì còn rượu là lôi hết đó rồi. anh em theo dõi mình cái clip niền vàng, khắc phục cái niền vàng này nha, tuyệt đối theo dõi cái niền này nha. Mấy anh em nào mà theo dõi mình từ hôm dài là hôm nay có cái vấn đề này là mấy anh em nhớ theo dõi chi tiết cái niền vàng này nha mấy anh em. Rồi thêm cái niền vàng này nãy mình quay rồi đúng không? Bây giờ mình quay cho 6 phút sớm giờ đầu tròn chỉnh rồi quay kiểm tra luôn, kiểm tra xong rồi bắt đầu mình soi nồi sơ niền nó mình kết thúc luôn nha mấy anh em. Đó. Riêng cái niền vàng này là tuyệt đối là một bánh thôi nha, clip này là một bánh niền vàng này thôi nha. Đó. Còn mấy cái kia thì tính sau nha, đây là niền khắc phục nha. Còn không hả? Để giờ tối không Thấy không? Đó. Quá ok nha mấy bạn, có 2 cái sóng nha, đây là niền cũ khắc phục lại nha. Đó. này là quá tròn quá chỉnh luôn, còn cái nói của nó đó là nó hơi giận giận nè. Này đó là không có vấn đề gì đâu. Cái đó là không có quan trọng gì hết đó, quan trọng cái niền mình đúc nó tròn, hiểu không? Đó, Nó lăn tròn đều hết là nó chỉnh. Còn cái mối nói này nó hơi giận là nó giận không sao hết, đâu quan trọng cái niền mình đúc tròn rồi. Rồi cái nữa Nè, quay lại chỉ cho anh em coi đó như là thấy chưa? ý là nó giận nhẹ thôi. Mình rút là nhìn cái thống này với thống này nó lăn tròn đều chỉnh là ok, quá đẹp tuyệt vời. Hiểu chưa? Rồi ok, rồi đưa qua đây soi cái niền vàng á, niền vàng á là sớm là nó bị trục chặt cái lấy cái này ra, nó bị trục chặt cái vụ mà mình có quay rồi đó, giờ vô lại nè, các bạn coi không, sổ một mặt lại bình thường nha. Đó, cầm đây là cầm mới nha mấy bạn, rồi chân cầm đây đấy, thấy không? Đó, đó cái niền hư hồi nãy cái niền hư cái đầu clip mình quay á nha, giờ là xong rồi nha. Thì mấy anh em coi nha, nhớ khắc phục cái vụ vấn đề này giùm mình nha. Đó, nghiên cứu cho kỹ đây trước khi đi làm niền làm câm làm nha. Đó, coi thấy không? Đó, quay xa đây nè, làm xong rồi nè, không có cái vụ mà cầm là không có bị nghiêng nha mấy bạn. Hồi nãy là cái niền này chưa làm lại ấy, thì là cầm nó nghiêng về một bên nha, mấy bạn coi đầu clip là mấy bạn thấy nha. Còn đây nè, bao bể cầm nha, đó rút cầm mà đó, mấy cái chân cầm mấy ấy bao bể hết. Thấy đó chưa nha. Cây nào là mấy bạn dòm thấy không, cây nào về theo chiều cây đó đúng không là nó mới ok nha. Còn cái lúc đầu là nó bên đây nó nhảy qua bên kia không, mấy bạn coi cho kỹ nha. Đó, nay là mình soi rồi là mấy bạn thấy là biết rồi đúng không? Đó rồi, một cái niền vàng đây, riêng cái niền vàng này nha. Rồi nha. Đó thì riêng biệt cái niền vàng này mình đăng lên cho mấy bạn coi nha. Giờ cô mới vô vỏ luôn. Rồi bye các bạn nha, các bạn nhớ cho mình một like, một đăng ký, ủng hộ kênh nha.